chim khẽ ngọt cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi hồng, con về dẫm bướm vắng bay. Quê hương là con diều đưa tuổi thơ con thả trên đường. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm khua nước bên sông. Quê hương là cầu tre nhỏ mẹ về non lá nghiêng che. Quê hương là đêm trăng tỏ hoa câu rụng trắng. Đội Tuấn Hùng các bạn sẽ đến với bài hát cốc ở vòng thứ 3. Xin mời các bạn. Con cò mày đi ăn đêm, mày đi ăn đêm, sao đi ăn một mình? Một mình lầm lũi canh ba thức giấc trong đêm vắng, một mình lầm lũi thân cò. Được một con tôm đôi ba con tép đêm nay không thấy có con cá Nam Khánh với một bài hát của Lưu Án, bài hát Con Cò. Bạn đã mang về cho đội mình 50 điểm đầu tiên. Xin chúc mừng. Gần đây thì Nam Khánh, tôi cảm giác là bạn đã có ít hơn những buổi biểu diễn của mình và tập trung nhiều vào việc giảng